chị, bạn có phải là người yêu những cánh đồng lúa bát ngát và khắp nơi trên thế giới luôn hàng ngày sử dụng những cái hạt cơm mà có khi có nhiều người gọi là hạt ngọc, và trên một cái cánh đồng lúa mà chín thì luôn tạo một cái cảm giác thư thái và cái mùi thơm dịu dàng nhẹ nhàng thì đáng yêu làm sao. Và ngoài ra tôi biết một cái bài mà nói về ca ngợi về cây lúa là sông sâu tĩnh lặng và lúa chín cúi đầu. Thì bạn ấy khi mà chín đi, khi mà đến cái lúc mà mang giá trị đến ra đời thì những cây lúa sẽ trĩu quả xuống, và người ta ví như là cái sự lặng lẽ âm thầm cho đi giá trị, và không có sự ngạo mạn, không có sự có sự cao ngạo. Cho nên là hình ảnh cây lúa cũng tượng trưng cho những người quân tử, cho những cái con người tích cực trong cuộc sống. Và đặc biệt cái đồng lúa đã đẹp rồi mà những cái ruộng bậc thang ở tại miền Bắc thì lại càng đẹp vô cùng. Thì những cái hình ảnh đó đã làm cho bao nhiêu cái người mà say đắm mà chụp hình hoặc là quay phim là yêu cái cảnh đẹp ấy. Và có biết bao nhiêu những con người ở nước ngoài khi mà đến những cái hình ảnh lúa bậc thang như vậy thì cũng đã thốt lên quá tuyệt vời. Và chúng tôi lấy ý tưởng từ hình ảnh ruộng bậc thang, chúng tôi đã tạo ra viên gạch giống như hình ruộng bậc thang. Và cái mẫu bông gió này thì có hai mẫu đi bộ đôi với nhau, một mẫu là hình vuông và một mẫu là hình tròn. Thì hình vuông tròn tượng trưng cho đất và trời. Thì chúng ta sống ở trên đời này luôn có sự gắn kết giữa trời và đất. Và nếu như mỗi con người chúng ta sống ngược lại với những cái đạo lý của trời và đất thì chúng ta cũng sẽ có cuộc sống không được vui vẻ, không được tích cực. Cho nên thuận theo những cái gì mà thiên nhiên ban tặng. Và ngoài ra chúng ta còn có tạo ra giá trị cho nhiều hơn, bởi vì chúng ta nhận từ những cái giá trị cuộc sống mang lại, đó là những cái hạt gạo, là những cái hạt ngọc và những cái cây cỏ hoa lá. Và với cái gạch bông gió này thì các anh chị có thể phối chung với những cái mẫu khác. Và ngoài ra là các anh chị có thể là cho những cái cây xanh vào treo vào những bức tường thì cũng tạo nên những cái sinh khí vô cùng đặc biệt, vô cùng ấn tượng. Nên là với mỗi một cái thiết kế như vậy, chúng tôi luôn đặt để cái tấm lòng của mình vào ở trong từng viên gạch, và coi như là một cái món quà của tập thể của chúng tôi gửi đến cho các anh chị. Và ngoài ra thì Viettiles cũng có hơn 70 mẫu gạch bông có thiết kế vô cùng đẹp mắt, và có thể phối chung từ mẫu này sang mẫu kia, kết hợp mix together với nhau cũng rất là đa dạng. Cho nên là mỗi chúng ta là những đại sứ yêu hoa, yêu lá, yêu cây, và những cái đại sứ sáng tạo trong cuộc sống. Và hiện tại cũng có 8 màu để cho các anh chị chọn lựa. Nhưng mà nếu như các anh chị có thể thích màu khác thì mua sơn về để sơn lên cũng được, không sao cả. Thì nếu như các anh chị thích mẫu này và cần tư vấn thêm nhiều hơn nữa thì nhấn comment ở bên dưới để lại số điện thoại, và chuyên viên Viettiles sẽ liên hệ với các anh chị để tư vấn cho các anh chị để chọn giải pháp vào cái công trình không gian sống của mình phù hợp và đẹp và chất lượng an toàn nhất. Và chúng tôi luôn muốn đồng hành với những ai yêu nghệ thuật, luôn muốn đồng hành với những công trình chất lượng để đời theo thời gian. Mến chúc các anh chị và chúc các anh chị có nhiều sức khỏe. Hẹn gặp lại các anh chị những cái video sau. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị.